Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh của Cà Rốt và Thỏ. Ngày hôm nay mình sẽ cố gắng thử một kiểu quay mới chỉ dành riêng cho cái video này, vì hôm nay mình sẽ nói tới một cuốn sách có tên là Thú Tội. Một cuốn sách vô cùng nổi tiếng vì không những nó là một cuốn sách văn học Nhật Bản rất gần gũi với người Việt Nam chúng ta, mà lại còn được chuyển thể thành phim, một bộ phim cũng hay không kém. Và chúng ta sẽ cùng đi khám phá cuốn sách này. Nếu các bạn chưa mua sách có thể mua với đường link của mình ở bên dưới. Và nếu mà các bạn có sách rồi, đã đọc rồi thì đừng quên nói chuyện với mình, trao đổi với mình ở phần comment nha. Mình nghĩ các bạn đều biết Thú Tội kể về cái gì. Đây là một câu chuyện kể về một lớp học rất là căng thẳng khi mà một vị giáo viên đã đứng lên trước cả lớp đấy và nói là trong lớp đấy có 2 học sinh đã giết con của giáo viên này. Và mọi chuyện rất là căng thẳng khi mà giáo viên đấy vạch trần từng thứ một. Và cuối cùng khi mà cả lớp biết được 2 cái kẻ giết người kia là ai thì cả lớp đã có những cái cư xử như thế nào với 2 kẻ giết người đó. Và điều mà giáo viên đã hành động là gì? Bởi vì rõ ràng là giáo viên không hề báo cảnh sát, bởi vì rõ ràng là giáo viên tin chắc rằng cảnh sát sẽ không giải quyết được chuyện này. Và khi mà mình đọc xong cuốn sách này, mình thật sự rất là sợ. Mình sợ bởi vì là trong thế giới này tồn tại những con người, những kẻ rõ ràng vẫn ở trong thân hình của trẻ con, thế nhưng mà lại có một cái tâm hồn quá độc địa như thế, đến mức mà mình cảm thấy sợ. Mình chợt phát hiện ra một điều, đấy chính là trong văn học châu Âu thì hầu như những đứa trẻ con luôn luôn được khắc họa là những nhân vật vô cùng tươi sáng, vô cùng ngây thơ, lại là những người vô cùng thông minh lanh lợi và luôn luôn là những người hướng thiện. Thế nhưng mà phải chăng chúng ta cần phải đọc những loại văn học châu Á như thế này để hiểu được rằng là trong thế giới này không phải luôn luôn cái gì cũng là thánh thiện hết mức, kể cả những đứa trẻ con. Thật sự khi mà mình đọc Thú Tội, một cuốn sách ngắn như vậy thôi ý, nhưng mà nó đã khiến cho mình phải sửng sốt, bởi vì đúng thế, trên thế gian này không có thứ gì là hoàn hảo cả. Và cái hoàn cảnh nó có thể đẩy con người đến những cái mức độ mà mình không thể tưởng tượng nổi. Câu hỏi lớn nhất được đặt ra trong toàn bộ câu chuyện này đó chính là liệu một đứa trẻ mà phạm tội như vậy thì có đáng phải nhận tội đó hay không? Bởi vì theo luật thì tất nhiên là không rồi. Và về tình mà nói, rõ ràng đứa trẻ này cũng chỉ là một đứa trẻ. Âu có chỉ là chúng nó đã phải trải qua quá là nhiều thứ và chúng nó chưa đủ phát triển về tâm lý để xác định được đâu là đúng và đâu là sai. Rồi chúng nó sẽ gây ra những cái thứ kinh khủng, thậm chí như là án mạng đó. Nhưng mà khi mà đọc xong cuốn truyện này, mình không biết là mình nên thương những đứa trẻ kia hay là mình nên thương nạn nhân nữa. Và đấy chính là một trong những thứ mà cuốn sách này làm được. Nó khiến cho mình phải suy nghĩ rất là nhiều, nó khiến cho mình đặt ra hàng nghìn câu hỏi đến bây giờ mình vẫn không thể trả lời được. Mình nghĩ là nhân vật mà mình ấn tượng nhất đấy chính là vị giáo viên chủ nhiệm. Không những là một con người vô cùng thông minh mà lại là một con người rất là biết cách trả thù đó. Tất nhiên là một con người như thế không phải là một người tốt theo đúng quy chuẩn của xã hội. Tuy nhiên trong cuốn sách này thì đấy là con người vô cùng nổi bật, một con người mà đã bị hận thù nhấn chìm, một con người mà không phải là một kẻ ác, tuy nhiên lại có những hành động được cho là của kẻ ác, tất cả chỉ vì một cái nỗi đau mất mát quá lớn mà gây ra bởi những đứa trẻ con, là những đối tượng không ngờ tới. Thì các bạn có thể thấy là cái nỗi đau nó hiện hữu rất là lớn ở trong cuốn truyện này. Nó cũng hiện ở trong cái quá khứ của các nhân vật chính, những nhân vật giết người của chúng ta. Đâu có phải tự nhiên người ta trở nên nổi điên và người ta đi giết người đâu. Chúng nó cũng chỉ là trẻ con thôi mà. Thì tất nhiên phải có lý do cho toàn bộ sự việc đấy. Và tất cả được giải thích trong cuốn sách này theo nhiều chiều hướng, theo nhiều góc độ khác nhau. Và chính bạn, người đọc, sẽ là người phải tự tìm hiểu ra cái lời giải đáp cho chính mình. Mỗi một người sẽ hiểu cuốn sách này theo một ý nghĩa khác nhau, mình tin chắc là thế. Và đấy chính là cái điểm hay của tất cả các cuốn sách tâm lý nói chung mà, đúng không? Mình không thể nói rằng mình sẽ cho cuốn sách này 5 sao được. Nó vẫn chưa tới mức mà mình cho nó trọn vẹn 5 sao. Tuy nhiên thì đây chắc chắn là một cuốn sách tâm lý hay mà các bạn nên đọc. Bởi vì nó sẽ mở ra cho các bạn rất là nhiều điều mà bạn không dám nghĩ tới. Nhưng bạn vẫn cần phải biết đến, bởi vì trong thế giới này không bao giờ có thứ gì là một mặt cả. Cái gì cũng có hai mặt của nó. Và chắc chắn là các bạn nên đọc thử cuốn sách này để xem là rốt cuộc thì cuộc đời nó đang ẩn giấu những cái gì. Và để tự hỏi bản thân mình những câu hỏi vô cùng hóc búa, để khiến cho cái nội tâm của các bạn hoạt động một chút, để khiến cho bản thân mình phải suy nghĩ, phải trăn trở. Còn về lý do tại sao mà mình lại không cho cuốn sách này 5 sao thì thật sự ra mà nói, các nhân vật trong cuốn sách này không thật sự được phát triển. Họ
Những người nào mà là người tốt, những người nào mà thánh thiện thì sẽ thánh thiện từ đầu tới cuối, kể cả từ quá khứ tới hiện tại và tương lai, chắc họ cũng vẫn sẽ vậy. Còn những người nào mà đã ác thì sẽ là ác từ bé. Tâm lý có vấn đề thì sẽ là có vấn đề từ bé. Nó sẽ không có một cái chiều sâu, nó sẽ không có một cái bước ngoặt thay đổi tâm lý, và cái điều đấy thì khiến cho nhân vật rất là một màu. Tất nhiên là nó sẽ có hiệu quả trong cuốn truyện này bởi vì đấy là dụng ý của tác giả. Tuy nhiên đối với mình nó sẽ không thực tế cho lắm. Tất nhiên rồi, câu chuyện này hoàn toàn có thể xảy ra, nhưng mà nó sẽ không xảy ra đúng như vậy. Những tình tiết trong này có thể xảy ra nhưng sẽ không thể xảy ra 100% như vậy. Đấy là lý do tại sao mình không để cho cuốn sách này 5 sao, bởi vì nó quá là hư cấu. Trong khi đó mình quay lại với cuốn sách Đứa trẻ hư của Tử Kim Trần. Ngược lại, đây là một cuốn sách vô cùng tinh vi, mọi thứ đều kết nối với nhau, và đến cuối thì mình mới nhận ra là ôi, cái này đúng là hoàn toàn thể xảy ra trong đời thật. Và nhân vật rất là có sự phát triển về mặt tâm hồn, rất là có sự phát triển về mặt hành động, chứ không phải là kiểu nhân vật một màu như ở trong Thú Tội. Dù sao đi chăng nữa, mặc dù Thú Tội không phải là một cuốn sách kinh dị, nhưng nó đã để lại cho mình một dấu ấn rất là lớn. Nó đã khiến cho mình rất là sợ hãi, khiến cho mình rùng mình, khiến cho mình trầm trồ và ngạc nhiên. Mình nghĩ mặc dù không thể được 5 sao trọn vẹn, nhưng cuốn sách này cũng xứng đáng 3,5, 4. Và mình nghĩ là với một cuốn sách ngắn ngủi như thế này, kể cả bạn có nghĩ là bạn không thể hợp với nó, nhưng mà cũng nên cho nó một cơ hội đi. Nó cực kỳ là ngắn và dễ đọc. Mình hy vọng nếu các bạn đã đọc cuốn sách này rồi thì hãy trò chuyện với mình ở bên dưới comment. Và nếu mà các bạn chưa hề đọc nó thì hãy đọc nó ngay nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi video. Hẹn gặp lại mọi người vào lần sau.